Bến tàu Cái Bèo là điểm xuất phát chính để tham quan Vịnh Lan Hạ. Nằm cách trung tâm thị trấn Cát Bà chỉ khoảng 1 km. Đây là một trong những bến tàu du lịch lớn nhất ở Cát Bà, với không gian rộng, tầm nhìn ra vịnh thoáng đãng. Cái Bèo không chỉ là nơi khởi hành, mà còn là phần mở đầu sống động cho hành trình khám phá thiên đường Vịnh Lan Hạ. Xin chào mọi người, mình đang có mặt tại bến tàu Cái Bèo, một trong những bến tàu cổ và nổi tiếng nhất ở miền Bắc Việt Nam. Từ đây, mình sẽ lên tàu để khám phá Vịnh Lan Hạ. Viên ngọc quý nằm ngay bên cạnh Vịnh Hạ Long. Nhưng trước hết, hãy cùng mình cảm nhận không khí nhộn nhịp, sống động tại bến tàu vào buổi sáng sớm nhé. Vừa đặt chân tới bến là đã cảm nhận được một năng lượng rất đặc biệt, đó là sự háo hức, hối hả và đầy kỳ vọng của hàng trăm du khách. Ai cũng tay xách lách mang, người cười nói, người tranh thủ tạo dáng sống ảo. Trên tay mình đang cầm tấm vé để qua cửa soát vé để xuống tàu. Không khí ở đây nhộn nhịp như là một ngày hội vậy. Mọi thứ ở đây được tổ chức khá chuyên nghiệp, từ chỗ gửi hành lý, nhà chờ đến khu nhà vệ sinh đều sạch sẽ, dễ tìm, rất tiện luôn. Từ cửa soát vé bến Cái Bèo, bước chân ra làn gió biển mặn mòi đã lập tức ùa tới, mang theo hương vị đặc trưng của vùng đảo. Lối đi nát gạch dẫn chúng ta men theo một hàng lang có mái che. Bến tàu mở rộng như một khoảng sân lớn, nơi hàng chục chiếc tàu du lịch neo đậu san sát nhau. Thân tàu sơn trắng nổi bật trên làn nước xanh ngọc. Mặt vịnh tĩnh lặng phản chiếu bầu trời trong vắt, lấp lánh nắng sớm. Từ bến, chúng ta có thể thấy thấp thoáng những dãy núi đá vôi của Vịnh Lan Hạ nhô lên khỏi mặt nước, hứa hẹn một hành trình đầy kỳ thú phía trước. Trong khoang tàu rộng rãi, các du khách đã ổn định chỗ ngồi. Ánh mắt ai cũng ánh lên vẻ háo hức khi tàu bắt đầu rời bến. Gió biển thổi nhẹ nhẹ, mang theo hơi mặn và mùi nắng, khiến không khí trên tàu vừa mát mẻ vừa dễ chịu. Hướng dẫn viên du lịch, giọng nói vang lên rõ ràng, truyền cảm. Anh giới thiệu về Vịnh Lan Hạ, vùng vịnh xinh đẹp nằm phía nam Vịnh Hạ Long, nổi bật với hơn 400 hòn đảo lớn nhỏ, nước biển trong vắt và hệ sinh thái vô cùng đa dạng. Hướng dẫn viên nhấn giọng kể đến một địa danh đặc biệt hay một truyền thuyết thú vị. Cả đoàn lại rì rầm, thích thú. Không khí trên tàu lúc này vừa rộn ràng, vừa tràn đầy mong đợi cho những điều đang chờ phía trước. Khi tàu dần rời xa bến, lướt nhẹ trên làn nước xanh biếc của Vịnh Lan Hạ, khung cảnh xung quanh mở ra một bức tranh sơn thủy hữu tình. Những dãy núi đá vôi cao sừng sững hiện ra giữa biển trời mênh mông, uốn lượn như những nét vẽ mềm mại của tạo hóa. Tàu bắt đầu chạy chậm lại khi tiến vào khu vực làng bè, nơi người dân địa phương sinh sống và nuôi trồng thủy sản ngay giữa lòng vịnh. Trước mắt chúng ta là một quần thể những bè cá nổi san sát, trải dài ra mặt vịnh như một mạng lưới độc đáo giữa thiên nhiên kỳ vĩ. Mỗi bè là một ô vuông hoặc chữ nhật, được kết bằng khung gỗ,
phao nhựa và dây cáp chắc chắn, nổi bồng bềnh giữa sóng nước. Từ xa nhìn lại, toàn bộ khu bè trông như một bản vá khổng lồ trải trên mặt biển, vừa ngẫu nhiên, vừa đầy trật tự. Trên mỗi bè là những mái nhà nhỏ, lợp tôn hoặc gỗ, đơn sơ mà gần gũi. Dưới những mái nhà ấy là cả một nhịp sống đặc trưng của người dân biển. Một vài người đang lúi húi buộc dây, có người đang thả từng nắm thức ăn xuống ô bè. Tiếng nước vỗ nhẹ vào những tiếng gỗ, tiếng cá đớp nổi lách tách hòa vào không khí, tạo lên âm thanh lao động giản dị mà chân thật. Có bác ngư dân mặc áo bạc màu khẽ ngẩng đầu nhìn tàu, rồi mỉm cười hiền hậu. Không cần nói gì nhiều, chỉ một cái vẫy tay, một ánh mắt trìu mến cũng đủ để lại ấn tượng sâu sắc trong lòng du khách. Có người đưa vội máy ảnh lên chụp, có người chỉ lặng lẽ quan sát, như để ghi nhớ từng khoảnh khắc đời thường hiếm gặp này. Có những chiếc bè lớn, nơi du khách có thể ghé vào tham quan, tìm hiểu quy trình nuôi cá mú, cá hồng, hoặc thậm chí là tận tay cho cá ăn. Một trải nghiệm vô cùng độc đáo giữa biển khơi. Người dân ở đây không chỉ nuôi cá thương phẩm, mà còn giữ gìn nguồn lợi sinh thái biển, sống hòa mình với tự nhiên như một phần không thể tách rời. Không khí trên tàu lúc này vừa lặng, vừa rộn ràng. Mỗi người có một cách cảm nhận riêng, nhưng ai cũng bị cuốn hút bởi sự hòa quyện tuyệt vời giữa thiên nhiên và con người. Đó không chỉ là cảnh đẹp, mà còn là một mảng màu chân thực trong bức tranh sống động của vùng biển đảo. Tàu lại tiếp tục rẽ sóng đi sâu hơn vào lòng vịnh, để lại sau lưng khu làng bè với những chấm nhỏ bé dần giữa làn nước xanh thẳm. Những hình ảnh, những mái nhà lồi, những con người lam lũ mà đầy nghị lực ấy có lẽ sẽ còn đọng lại rất lâu trong tâm trí của bất kỳ ai đã từng đi qua nơi này. Sau khi chậm chậm lướt qua khu làn bè nuôi cá đầy màu sắc và nhịp sống, con tàu lại tiếp tục rẽ sóng tiến sâu vào lòng vịnh Lan Hạ. Phía sau lưng là những mái nhà lồi nhỏ bé, những bè cá vuông vức lặng lẽ trôi trên mặt nước, dần thu nhỏ lại trong tầm mắt như những nét chấm bình yên giữa biển trời bao la. Trước mặt chúng ta, vịnh mở ra một không gian rộng lớn hơn, như một cánh cửa thiên nhiên đang từ từ hé mở. Mặt biển lúc này phẳng lặng như một tấm gương khổng lồ, phản chiếu sắc xanh ngọc bích của nước và màu trời trong vắt phía trên. Những khối núi đá vôi mọc lên sừng sững từ lòng biển, từng khối nối tiếp nhau tạo thành một mê cung tự nhiên kỳ vĩ. Có hòn núi hình chú rùa đang nằm yên nghỉ, có hòn lại giống như búp sen lờ giữa sóng. Tất cả đều nhuốm màu huyền bí, khiến ai ngắm nhìn cũng thấy như đang bước vào một thế giới khác, yên tĩnh và thanh sạch. Gió biển thổi mạnh hơn một chút khi tàu rời khỏi khu làng nổi, mang theo cả hương mằn mặn và vị nồng nàn của đại dương. Tiếng động cơ nhẹ nhàng vang lên giữa không gian bao la, quyện cùng tiếng sóng lướt dưới mạn tàu, tạo lên một âm thanh dịu dàng như một bản nhạc nền hoàn hảo cho hành trình khám phá vẻ đẹp hoang sơ của vịnh. Du khách trên tàu bắt đầu đổ dồn về hai bên lan can. Ai cũng muốn ghi lại những khoảnh khắc ngoạn mục này bằng máy ảnh, điện thoại hoặc đơn giản là bằng chính đôi mắt và trái tim mình.
Có người thốt lên kinh ngạc khi thấy những vách đá phủ đầy rêu xanh. Có người im lặng, ngẩn ngơ trước vẻ tĩnh lặng đến kỳ lạ ở nơi đây. Tàu nhẹ nhàng lướt đi, như không muốn làm xáo động không gian nguyên sơ. Càng đi sâu vào vịnh, nhịp sống đô thị dường như bị bỏ lại phía sau. Chỉ còn lại tiếng gió, tiếng sóng và vẻ đẹp kỳ diệu của thiên nhiên đang hiện ra trước mắt, từng chút đầy mê hoặc. Tàu lặng lẽ lướt giữa lòng vịnh. Trên boong tàu rộng thoáng, du khách tản ra đứng từng nhóm nhỏ. Ai nấy đều hướng ánh mắt ra khung cảnh bao la đang hiện dần trước mắt. Nơi vịnh Lan Hạ khoe trọn vẻ đẹp dịu dàng, thanh bình nhưng cũng không kém phần kỳ vĩ. Không ai bảo ai, mọi người đều trở lên chậm rãi hơn. Từng bước đi, từng ánh nhìn, từng nhịp thở như được kéo giãn ra để có thể cảm nhận trọn vẹn không gian đang mở rộng theo từng vòng quay của cánh quạt dưới đáy tàu. Cảnh thuyền bè ngược xuôi trong vịnh. Gió biển thổi nhẹ nhẹ, mang theo hơi mặn và mùi lồng làn của rừng núi đá vôi. Lá cờ Việt Nam tung bay trong gió. Những đôi mắt ánh lên vẻ mê mẩn khi ngắm nhìn những dãy núi đá vôi sừng sững hiện ra, trầm mặc giữa biển nước xanh thẳm. Có người đứng yên lặng, tay đặt lên lan can gỗ, như muốn khắc ghi hình ảnh trước mắt vào sâu trong ký ức. Mỗi khối núi đá vôi hiện ra như một kiệt tác thiên nhiên, không cái nào giống cái nào. Có khối tròn trịa như mai rùa, lại có những mỏm đá phủ đầy cây rừng. Từ xa nhìn như những khu vườn treo kỳ lạ giữa biển khơi. Ánh nắng chiếu xuống mặt vịnh, mặt nước lấp lánh như dắc bạc. Tàu lướt qua, để lại những dải sóng nhỏ loang dần rồi tan biến, nhẹ nhàng và êm ái như chính hơi thở của vùng vịnh đang ngủ yên. Một vài du khách cẩn thận trèo lên tầng cao hơn của boong tàu để có thể ngắm nhìn toàn cảnh từ trên cao. Họ giơ máy ảnh, điện thoại, cố gắng bắt lấy từng góc quay đẹp. Nhưng có lẽ vẻ đẹp chân thật của vịnh không chỉ nằm trong khung hình, mà còn nằm trong cảm giác an yên lạ lùng mà nó mang lại. Không còn tiếng còi xe, không còn khói bụi, chỉ còn âm thanh của tự nhiên. Tiếng sóng vỗ nhẹ vào mạn tàu, tiếng gió thổi vi vu qua khe núi, và đôi khi là tiếng chim biển kêu vẳng lại từ phía xa. Trên boong tàu, mỗi người một cảm xúc, một câu chuyện, nhưng tất cả đều bị cuốn hút vào một vẻ đẹp khiến người ta phải chậm lại, phải lặng người. Vịnh Lan Hạ không ồn ào,
không phô trương. Nó lặng lẽ cuốn người ta vào một thế giới của bình yên, của hùng vĩ tự nhiên và của những giây phút thật sự sống. Thưởng thức bữa ăn trưa ở trên tàu. Món ăn không quá nhiều, nhưng đủ đầy và đậm đà hương vị quê hương. Những món ăn Việt Nam mà du khách người phương Tây rất là ưa thích. Trong chuyến thăm Vịnh Lan Hạ ngày hôm nay trên tàu, có tới 99% du khách là người phương Tây. Sau một hành trình lướt nhẹ trên mặt nước như lụa, con tàu từ từ giảm tốc rồi dừng lại giữa một vùng vịnh êm đềm, nơi những dãy núi đá vôi cao vút vây quanh như một bức tường thiên nhiên kỳ vĩ. Không còn âm thanh của động cơ, không còn những làn sóng nhỏ dập dềnh vào mạn tàu, chỉ còn lại không gian lặng như tờ, tĩnh mịch đến mức có thể nghe rõ tiếng gió khẽ luồn qua khe núi, tiếng sóng nước vỗ vào vách đá và cả tiếng chim ríu rít từ xa vọng lại. Đây là trạm dừng nghỉ trong vịnh Lan Hạ để chúng ta có thể chèo thuyền và tham quan các hang động gần đó. Với tay chào nhau đấy. Mình không cần phải cài chốt, chúng ta chỉ khoác vào là được rồi ạ. Khoác một người là được. Lấy 2 cái vào ấy. Lấy 2 cái. Du khách bắt đầu rộn ràng hẳn lên. Mỗi người được phát áo phao, mái chèo và chia nhóm để lên thuyền nhỏ, hoặc do người địa phương chèo, hoặc tự tay mình khám phá bằng thuyền kayak. Gương mặt ai nấy đều ánh lên vẻ háo hức. Có người lần đầu chèo thuyền, tay cầm mái chèo mà cứ cười rúc rích. Chúng tôi thì lên thuyền nan do người địa phương chèo. Nói thật lòng là chúng tôi không biết chèo thuyền. Cảnh tượng hiện ra như một thước phim quay chậm.
Những chiếc thuyền nan màu xanh, màu vàng, màu đỏ nổi bật trên nền nước biển xanh rêu. Những mái chèo đều đặn đưa đẩy, những giọng nói rì rầm pha lẫn tiếng cười vang vọng giữa không gian yên tĩnh. Mọi thứ trở lên chậm rãi, không còn vội vã, như thể cả vịnh biển đang mời gọi du khách bước vào một thế giới khác, nơi thiên nhiên và con người hòa vào nhau trong sự yên ả tuyệt đối. Khi những chiếc thuyền tiến sát cửa hang, thuyền đã tiến sát cửa hang, và hang này gọi là hang sáng. Hang sáng à? Hang sáng, hang tối. Trước mắt hiện ra một cảnh quan thiên nhiên tuyệt đẹp mà tạo hóa ban tặng. Tiếng nước nhỏ giọt từ trần đá xuống mặt nước vang lên đều đều, tạo cảm giác như đang bước vào lòng của một câu chuyện cổ tích. Có du khách trầm trồ khi thấy những khối nhũ đá lấp lánh trong ánh sáng yếu ớt phản chiếu từ mặt nước. Có người im lặng, chỉ nhẹ nhàng thở ra, sợ rằng bất kỳ âm thanh nào cũng có thể phá vỡ sự linh thiêng và yên bình nơi đây. Bốn con một nhóm một đàn nhiều Một đàn luôn. hôm nay là đàn to luôn. Đàn này phải đàn 9 đến hơn 9 con. 1, 2, 3, 4 con. Bốn chú. Đàn này là to, gặp hôm nay là quá may rồi. Tưởng nó đã nghỉ Tết đấy. Năm ngoái 29 thì còn gặp nó mà yên tâm đi. Nó đi tìm đồ ăn Tết. Tuần vừa rồi không gặp luôn. Tuần vừa rồi em gặp được cũng mấy con khỉ thôi, không gặp được. 4 con kìa. Tuần vừa rồi chú đi giờ này thì gặp, còn hôm kia chị gặp ở ngoài này này. Cách đây 2 hôm chị gặp ở chú buổi chiều. Buổi chiều chị chịu rồi.
off, and then you go to this other temple that's inland, and Chúng tôi đếm được tổng cộng có 9 con vọc cát bà. Đấy, nó trèo lên ngoài đầu cành kìa. Theo lời kể của nhiều người dân địa phương ở Cát Bà, gặp được vọc cát bà, hay còn gọi là vọc đầu vàng, là một điều rất may mắn. Không chỉ là loài vật này cực kỳ quý hiếm, mà còn bởi sự xuất hiện của chúng giữa thiên nhiên hoang sơ, thường được ví như lộc trời ban. Chân của nó bím vào đá, kể cả chỗ dốc như này cũng rơi được. Nó còn đi, nó còn ôm cả con nó trong người nữa rồi. Con nó màu vàng. Nhưng mà nó cũng không ngã được. Cái gốc cây đấy là ngồi mát. Buổi chiều mà lại gặp ở đấy thôi. May nhỉ? May cho chú này, chú nhìn thấy đầu tiên đấy. Hôm nay may con nào, may số nào? Mang kia mà, tuổi khỉ mà, tuổi khỉ vàng. Con bọt thì nó cũng là dòng khỉ thôi. Con đứa con gái khỉ. 92 mà. Em 92 là con em nó dưới cháu. Một giáp là 2004. Bởi vì như trẻ kia mà có con 92 thì Hier heb ik gezegd, die is de eerste van die gezien en die het geluk krijgen. Die geluk krijgen. Altijd hetzelfde. khung cảnh du khách phơi nắng trên tàu khi thăm Vịnh Lan Hạ hiện nên vừa thư giãn vừa thơ mộng. Làn nước xanh như ngọc của Vịnh Lan Hạ, con tàu du lịch lững lờ trôi nhẹ, chậm rãi như hòa vào nhịp thở của thiên nhiên. Trên boong tàu, dưới ánh nắng rực rỡ của buổi trưa, một số du khách không thể cưỡng lại làn nước trong veo đã rời tàu, vui đùa, bơi lội gần bãi cát nhỏ ẩn mình dưới chân núi đá. Tiếng cười vang vọng giữa không gian tĩnh lặng, xen lẫn tiếng sóng vỗ nhẹ nhẹ vào mạn tàu, làm lên bản giao hưởng mùa hè rất đặc trưng của vùng biển. Cảnh quan, con người và không khí nơi đây hòa quyện với nhau, tạo lên một trải nghiệm vừa lãng mạn vừa sống động. Một ngày thảnh thơi, phơi nắng, tắm biển, ngắm Vịnh Lan Hạ trong vẻ đẹp nguyên sơ, dịu dàng và quyến rũ. Hành trình khám phá Vịnh Lan Hạ đến đây là kết thúc. Nhưng những cảm xúc và ký ức đẹp đẽ về nơi này chắc chắn sẽ còn đọng lại thật lâu. Giữa khung cảnh thiên nhiên hùng vĩ và bình yên, ta như được sống chậm lại, lắng nghe tiếng sóng, tiếng gió
và cả tiếng lòng mình. Cảm ơn các bạn đã đồng hành cùng chúng tôi trong chuyến đi này. Hẹn gặp lại các bạn trong những hành trình tiếp theo.